Học bổng tiền tỷ liệu có dễ lấy? Mình đã lấy được học bổng ở Việt Nam và Úc dễ như thế nào? Học bổng không phải lúc nào cũng đủ cho tất cả mọi người, nhưng mình có cách. Mình sẽ chỉ cho mọi người cách chắc chắn có được học bổng cho riêng mình. Hello mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với On About Hậu. Và mình là Hậu. Và hôm nay mình sẽ ở đây để bày mưu tính kế. Không, mình giỡn đó. Thì ở đây hôm nay mình sẽ nói cho mọi người nghe và hướng dẫn cho mọi người cách để lấy được học bổng du học tiền tỷ là thứ nhất. Thứ hai là đối với những bạn nào không có nhu cầu đi du học thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn lấy học bổng ở trường đại học ở Việt Nam. Ở quá khứ là mình đã từng học ở trường Đại học Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh, cho nên là mình có kinh nghiệm ở cả hai trường để lấy học bổng. Nếu mà các bạn nào có nhu cầu quan tâm thì mọi người hãy xem hết video này nha. Ngoài ra như tụi mình cũng đã biết thì học bổng thì không luôn dành cho tất cả mọi người vì nó có hạn đó mọi người. Cho nên là đối với những bạn nào mà không có được học bổng, không may mắn thì mình cũng sẽ hướng dẫn cho các bạn cách mà các bạn có thể áp dụng để mà giảm được cái học phí như mình đã từng làm khi mà mình không có được học bổng. Và nếu đây là lần đầu tiên mọi người xem video của mình thì đừng quên subscribe ở dưới và bấm chiếc chuông xinh xinh bên cạnh nha. Còn bây giờ thì mình cùng bắt đầu thôi. Đầu tiên thì mình sẽ kể cho mọi người nghe về cái hành trình du học gian nan của mình, từ khi mà có cái ý định nhen nhóm cho tới khi làm hồ sơ và bước chân lên máy bay. Sau đó thì mình sẽ kể cho mọi người nghe thêm về cái hành trình lấy học bổng của mình ở Việt Nam khi mà mình còn học trường Đại học Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh. Mình còn nhớ rõ hôm đó là ngày 20 tháng 2 năm 2020 là cái ngày đẹp đẹp đó mọi người, số 2 đó. Thì sau khi ăn xong thì ba mình có họp gia đình thì ba mình nói là ơi, chuẩn bị đi du học nha con. Thì lúc đó mình vừa buồn vừa vui lẫn lộn, tại vì buồn là sắp xa cái nơi mình ở sống đây 20 năm, và vui là tại vì mình sắp được thực hiện ước mơ đi du học của mình. Nhưng mà vui chưa được bao lâu mọi người thì mình quyết định mình đi thi thử IELTS. Thì đi thử IELTS thật sự rất là khó mọi người. Lúc đó mình đã bỏ hoàn toàn cái bài thi IELTS thử đó luôn, tại vì mình không biết một cái gì hết. Sau đó là mình bắt đầu tập trung ôn luyện để mà thi IELTS. Thì ở đó mình đã tìm được hai người thầy rất là tuyệt vời của mình, đó chính là thầy Leo, IELTS with Leo đó mọi người, và thầy Chánh. Thì hai thầy đã hỗ trợ mình rất là nhiều, và cuối cùng mọi người biết kết quả là gì không mọi người? Mình thi lần đầu tiên của mình mình rớt mọi người. Mình không đủ điểm để mà nộp qua trường, cũng 5.5. Thì lúc đó listening của mình chỉ có 4.5 thôi, cho nên là mình không có đủ điểm để mà nộp cho trường ở bên đây. Thì lúc đó mình bắt đầu mình hạ quyết tâm mọi người, mình bỏ hết, mình gạt hết. Nói chung là mình đã quyết định đi rồi thì mọi người phải bỏ hết tất cả những thứ xung quanh, những thứ mà mọi người làm cho mọi người tiêu cực, những thứ gì đó tập trung vô ôn luyện thôi. Thì lúc đó mình luyện IELTS cho 3 tháng nữa, và cuối cùng là mình thi lại và mình đã đủ điểm để nộp ở bên trường bên đây. Và mình tham gia đó mọi người, lúc đó mình không có chịu, tại mình thấy học phí này rất là cao, cho nên là mình cùng với chị agent của mình là cái người chị hướng dẫn trong cái trung tâm hướng dẫn du học á, thì cố gắng nộp hết tất cả các syllabus có nghĩa là cái miêu tả môn học ở Việt Nam của mình đã từng học những cái môn nào trong 3 năm đại học kiến trúc của mình qua bên trường Curtin University ở Úc. Thì lúc đó người ta sẽ xét cho mình để xem là mình có được giảm môn học nào không. Thì rất là may mắn, sau đó khoảng tầm từ 1 tới 2 tuần mình không nhớ rõ, nhưng mà sau đó mình nhận được một cái email là mình được giảm tận 5 môn mọi người. Mà mọi người biết là một học kỳ ở đây chỉ có 4 môn thôi, thì 5 môn mới tương đương với là hơn một học kỳ, là một học kỳ với một môn. Thì mình đã giảm được cái số học kỳ của mình xuống còn có 2 năm rưỡi thay vì 3 năm. Rất là tuyệt vời, và mình đã tiết kiệm được một số tiền khá đó mọi người. Nhưng mà tới đó mình thấy vẫn chưa đủ. Mình là một người thật sự khá là tham lam, cho nên là mình đã lén chị agent của mình, cái này các chị agent mình không biết đâu, là mình đã apply thêm một cái hồ sơ khác cho trường của mình ở bên đây. Là mình làm một cái hồ sơ bao gồm các cái portfolio, đây mình sẽ để đây mọi người thấy. Portfolio mình để tất cả các hoạt động của mình vô, kể là mình đã có thành tích sao đó, và học bổng trước đây mình đã nhận được sao, rồi kết quả học tập, những cái con điểm xinh đẹp của mình ở Việt Nam mình để vô hết, mình show ra hết cho trường ở đây. Thì mình nộp qua để mình xin học bổng. Sau đó khoảng 1 tuần thì mình đợi thì mình có gặp mình có nói chuyện với một cái chị đã từng đi du học ở Úc, ở Melbourne. Thì chị có nói là ở Úc người ta thường sẽ cho học bổng rất là ít, ý là ít về phần trăm và ít về số lượng luôn, cho nên là chỉ có tầm từ 12.5% cho tới 70% là tối đa. Thì mình cũng không hy vọng gì nhiều mọi người, và chị nói rất là khó để có được cái học bổng để đi du học Úc, tại vì mình đã được một cái nền tảng trước đó là mình đã được giảm 5 môn rồi. Thì mình nghĩ là tội tình gì mà người ta phải cho mình thêm học bổng, mình nghĩ vậy. Mình hơi tiêu cực khúc đó chút xíu, nhưng mà sau đó rất là may mắn luôn mọi người. Một ngày rất là đẹp trời, mình đang lân tơn thì mình đọc được một cái email là congratulations, Phúc Hậu Nguyễn đã nhận được cái học bổng 50%. Mọi người biết 50% ở Úc rất là lớn. Và cái khóa học 50% học phí cho cái khóa học của mình đầu tiên ở Curtin University là mình thật sự rất là hạnh phúc luôn mọi người. Và lúc đó mình cảm giác rất là mãn nguyện, tại vì Úc nó thật sự nó không giống như Canada hay Mỹ. Thì mọi người đừng thấy đi Canada hay Mỹ thường sẽ có học bổng 100% luôn. Mình cũng từng mơ tưởng tới chuyện đó, nhưng mà thật ra thì mình đạt được 50% là mình cũng đã rất là cố gắng rồi. Mọi người cũng đã biết là mình đã phải
chuẩn bị rất là lâu, trong vòng gần 1 năm thi IELTS các thứ, mình đã lên 1 năm, mọi người thấy cái mặt mình đã thấy ghê không? Bây giờ thì cũng không khá hơn bao nhiêu nhưng mà ý là nó đã improve được xíu rồi. Và mình tăng 20 kg vì cái lý do đó, mình đã rất là stress và rất là nhiều chuyện xảy ra với mình trong thời điểm đó, cho nên là mình đã thấy ok, mình đã rất là mãn nguyện với cái con số 50% đó. Mình đã tiết kiệm được cho ba mẹ mình rất là nhiều tiền học phí, và từ ngày hôm đó là mình rút ra được một bài học là học bổng du học Úc rất là khó lấy, kể cả 12.5% nếu như mọi người không cố gắng. Nhưng mình nói vậy không phải là khó, mà là mọi người vẫn có cơ hội nếu như mọi người thật sự cố gắng, giống như mình chẳng hạn. Nãy giờ mình đã nói cho mọi người nghe rất là nhiều về câu chuyện lấy học bổng của mình, làm cách nào để mà mình có thể lấy được học bổng. Thì bây giờ mình sẽ bày cho các bạn hai trường hợp. Một trường hợp là các bạn đang học ở cấp 3 và muốn đi du học, và những bạn đang học đại học dang dở như mình vẫn muốn đi du học thì cần chuẩn bị những gì. Thì mọi người nên chuẩn bị giấy bút nếu mà mọi người muốn ghi lại nha mọi người. Đối với các bạn cấp 3 thì điều kiện cần và đủ chắc chắn đó chính là bảng điểm. Thì bảng điểm là 2 năm gần nhất mọi người phải đạt được là 8.0 để đủ điểm nộp apply vào một cái trường nào đó ở bên Úc, hoặc là chỉ cần 6.5 thôi cho một số cái học bổng và một số cái trường mà người ta không có đòi hỏi quá cao. Còn đối với các bạn đang học đại học giống như mình thì phải có điểm trung bình từ 8.0 trở lên để có thể apply vào các trường đại học ở Úc. Tiếp theo đó, điều kiện tiên quyết cần phải có, chắc chắn phải có, đó chính là cái bằng chứng chỉ tiếng Anh của mọi người. Cái điều kiện này ở cả hai trường hợp đều giống nhau, cấp 3 và đại học đều cần phải có chứng chỉ Anh văn từ 6.5 trở lên cho IELTS và 79 điểm cho TOEFL. Mình nghĩ cái số điểm như vậy thì không khó để đạt được, nhưng mà anh thật mà nói thì đó không phải tiếng mẹ đẻ của tụi mình, thì chắc chắn là nó rất là khó nuốt. Và mình vẫn có rất là nhiều cơ hội khác, giống như là nếu như các bạn không có đủ điểm tiếng Anh đi, hoặc là mọi người không có đủ thời gian để luyện tiếng Anh đi, thì mọi người vẫn có thể học và thi cho IELTS tầm từ 5 cho tới 6.0 để mà mọi người apply vào những cái trường mà điều kiện không cần quá cao, hoặc là học cao đẳng liên thông bên đại học. Thì cái con đường nó khá là dễ rồi mọi người, là mình thấy có rất là nhiều bạn đi theo cái con đường đó, tại vì cái điều kiện Anh văn nó không cần cao là cái thứ nhất. Cái thứ hai là học phí cũng rẻ hơn xíu, mình nghĩ là vậy, nhưng mà thật sự thì nó cũng không rẻ hơn đâu, nhưng mà theo mình nghĩ là vậy. Có một cái thiệt thòi là cái số lượng năm học của các bạn nó sẽ hơi nhỉnh hơn những bạn học đại học chút xíu, tại vì mọi người cần phải liên thông mà, thì có thể trong cái lúc liên thông đó mọi người có những cái vấn đề gì đó nhỏ nhỏ thì nó sẽ sinh ra cái vấn đề phát sinh, và mọi người cần phải có thời gian để deal với nó. Thì quay lại vấn đề là tụi mình sẽ phải có bằng chứng chỉ Anh văn, là cái điều kiện tiên quyết tụi mình cần phải có để mà nộp kèm với cái bảng điểm của mình. Hoặc nếu là mọi người có nguyện vọng muốn học đại học thì với con số 5.0 và 5.5 hoặc là 6.0 thì mình có thể đăng ký apply vào trường nào đó học uni được hay không, thì câu trả lời của mình đó chính là có nha mọi người, hoàn toàn có thể, nhưng mà với điều kiện là mọi người phải tham gia một khóa học tiếng Anh của trường đầu vào trước khi mà mình vào học cái khóa học chính uni của mình, để mà mình có cái nền tảng, người ta sẽ cho mình test và make sure là mình phải làm đủ cái bài test đó, đủ điểm để mà mình có thể có đủ cái vốn tiếng Anh. Mọi người phải chắc chắn là mình có đủ vốn tiếng Anh, chứ mọi người không thể nào mà học vẹt như ở Việt Nam được, kiểu mình học mình còn thể học chống chế được, nhưng mà lúc này là lúc mọi người cần phải học thật sự nghiêm túc để mà mọi người có đủ vốn tiếng Anh để mọi người học vô. Mọi người đi vô mọi người học môi trường nước ngoài là không có một người Việt nào hết, có nhưng mà người ta sẽ không có nói chuyện với nhau bằng tiếng Việt, tất cả mọi thứ đều là tiếng Anh, và mình giao tiếp với thầy cô, mọi thứ bài giảng trên lớp đều là tiếng Anh, cho nên là mình không thể né tránh được, và mình cần phải có tiếng Anh để mình hiểu được tất cả gì mình học, thì lúc đó mình học mới vô chứ, đúng không mọi người? Ngoài ra thì mọi người còn có thể chuẩn bị thêm những cái giống như là portfolio, giống như là mọi người xin CV đi làm vậy đó. Thì giống như mình là portfolio để mình có show cho mọi người hồi nãy đó, là những cái hoạt động ngoại khóa nè, những cái thành tựu, là những cái thành tích, những con điểm cao của bạn, những cái điểm mạnh, để cho trường xem xét cái bộ hồ sơ đó, kiểu như là mình sẽ nổi trội giữa nguyên một cái biển người đó, thì mình sẽ nổi trội lên nhất, thì mình sẽ có tỷ lệ đậu học bổng cao hơn. Đó mọi người thấy không, rất là dễ thôi, nhưng mà quan trọng là mọi người phải tìm hiểu và chuẩn bị cho thật chu đáo để mà có được một cái kết quả suôn sẻ và như mong đợi nhất. Và đó là cách mà mình đã apply và nhận được học bổng ở Úc. Còn đối với những bạn không có nhu cầu đi du học thì sao? Ở Việt Nam, các trường đại học ở Việt Nam hoàn toàn các bạn có thể nhận được học bổng từ các trường đại học mà mình đang theo học. Giống như mình thì khi mà mình đã nhận được rất là nhiều học bổng ở Việt Nam, thì cái thành tích mà học bổng của mình ở Việt Nam mình để vào portfolio của mình thì nó đã nâng cái điểm portfolio của mình lên rất là cao. Và bây giờ mình sẽ pass qua hướng dẫn cho các bạn không có nhu cầu đi du học, và các bạn du học cũng có thể áp dụng phương pháp này luôn, để mình có thể lấy học bổng mỗi kỳ hoặc là học bổng năm khi mà mọi người đang theo học một cái trường đại học nào đó ở Việt Nam hoặc là Úc. Theo mình nghĩ là lấy học bổng Việt Nam khá là dễ, kiểu như là điểm trung bình mọi người cao và mọi người tham gia hoạt động ngoại khóa nhiều, có điểm rèn luyện cao, thì mọi người sẽ rất là dễ lấy học bổng. Nói đến đây thì mọi người nghĩ là nói thì nó dễ lắm nhưng mà làm rất là khó. Đúng vậy mọi người, rất khó. Khó là khó gì? Khó để cân bằng giữa việc chơi và việc học. Tại vì Việt Nam là chơi ra chơi, học ra học, chơi có điểm rèn luyện, học sẽ có điểm trung bình, cho nên là nếu để hai cái đó đều cao lên mọi người nhận học bổng thì nó rất là khó. Thì khó nếu như các bạn không thấy được clip của mình, nhưng mà bây giờ mình thấy clip của mình rồi thì nó trở thành dễ dàng nha mọi người.
Bây giờ mình sẽ kể cho mọi người nghe sơ sơ về cái tình trạng của mình ở Việt Nam cho mọi người thấy được. Lúc mà 2018 mình là một cái sinh viên năm nhất rất là quậy kiểu tích cực mọi người, kiểu tham gia hoạt động rất là tích cực. Mình làm lớp trưởng, mình tham gia hoạt động cái câu lạc bộ của trường tổ chức, thì lúc nào mình cũng ẵm quán quân, không quán quân thì cũng giải nhì giải ba kiểu vậy. Và mình học cũng khá là tốt, tại vì mình là lớp trưởng nữa cho nên là mình đã rất là cố gắng để học, để cho mọi người có cái động lực học chung với mình. Thì đó cũng là cái lý do mà mình có cái điểm trung bình khá là cao và điểm rèn luyện cũng rất là cao luôn. Cho nên là mỗi một học kỳ thì mình đều nhận được cái học bổng của mình. Thì cách mà mình quản lý thời gian nó rất là quan trọng, cho nên là mình đặt cái quản lý thời gian lên hàng đầu để mà làm cái nền tảng mình làm tất cả các việc khác nhau. Và cách mình làm để quản lý thời gian rất là đơn giản, như mọi người đã biết ở cái video đầu tiên của mình, đó chính là Notion. Thì mình làm việc mọi thứ với Notion, mình quản lý mọi thứ với Notion và nó rất là tiện lợi. Và từ những năm đầu đại học là mình đã sử dụng Notion để quản lý mọi thứ nè, lên plan, viết kịch bản, hoặc là làm tất cả các đồ án. Nói chung là tất cả mọi thứ tần tật mình đều làm trên Notion. Mình luôn plan trước kế hoạch cho năm nè, kế hoạch cho tháng, tuần, rồi to-do list của ngày, để mà mình làm được mọi thứ nó chỉnh chu nhất, phù hợp và đúng tiến độ. Vì theo mình thấy cái thời lượng của video này bây giờ cũng khá là dài rồi, cho nên là nếu mọi người thích mình làm một cái video riêng về Notion quản lý thời gian thì mọi người hãy comment dưới cho mình biết, và mình sẽ làm nó ở một cái video khác nha mọi người. Tiếp theo, quan trọng không kém so với việc quản lý thời gian, đó chính là phải có một cái tư duy suy nghĩ tích cực mọi người. Tại vì mọi người biết sao không, tích cực sẽ làm cho mọi người thành công rất là dễ. Để mà tích cực thì nói đây nó rất là sáo rỗng, thì mình sẽ đưa cho mọi người hai ví dụ. Ví dụ đầu tiên là ví dụ như mọi người đang có một cái công việc nào đó đang làm đi, mà mọi người không có deadline hết, không có mục tiêu, không có bất kỳ một cái người nào thúc giục mình hết, thì việc nó sẽ rất là rề rà và chậm chạp, mình sẽ trì hoãn cái việc đó lại. Nhưng đối với mình là trong mình, mặc dù mình chỉ có một Nguyễn Phúc Hậu thôi, nhưng mà trong đầu mình lúc nào cũng có cả trăm Nguyễn Phúc Hậu trong đó. Thì một Nguyễn Phúc Hậu đang rất là tiêu cực và suy nghĩ cái công việc đó không biết làm như thế nào, thì 99 Nguyễn Phúc Hậu khác đang kêu ê Hậu ơi làm đi. Và bắt đầu cái não mình nó tự hiểu là mình phải ngồi dậy và suy nghĩ nó là một cái mục tiêu, nghĩ tới những cái lợi ích thiết thực mà nó mang lại cho mình, và mình sẽ tự thưởng cho bản thân nếu như mình hoàn thành công việc đó. Thì lúc đó tự nhiên mình sẽ nghĩ tới câu chuyện là không làm thì chừng nào mới làm. Cái câu đó luôn luôn trong đầu mình, không làm thì chừng nào mới làm, cho nên mình sẽ ngồi dậy làm ngay. Thì lúc đó là cái cảm giác chán chường sẽ tan biến luôn mọi người. Và ví dụ thứ hai của mình là một cái ví dụ nó hơi vui vui chút xíu nha mọi người, là một cái ví dụ giống như là mọi người đang chơi với một người bạn đi, mà tự nhiên mọi người nghỉ chơi tại vì người bạn nó không tốt với mình, thì thường là mọi người sẽ tiêu cực và buồn bã, đau đớn các thứ, và bắt đầu sẽ rất là tiêu cực. Nói chung là vậy. Thì đối với mình, một người tích cực, thì mình luôn suy nghĩ nó rất là đơn giản, đó chính là ôi mình may mắn quá, mình đã biết được người đó không tốt sớm, và mình sẽ không có bị những thứ mà tổn thương nặng nề hoặc là những cái buồn bã tiêu cực trong tương lai, kiểu như vậy mọi người hiểu ý mình ha. Kiểu giống như là cái tinh thần tích cực nó sẽ giúp cho mình rất là nhiều thứ trong cuộc sống, không chỉ việc học không, mà trong giao tiếp xã hội, trong công việc, hoặc mọi thứ mà mọi người nghĩ nếu là tích cực hết thì mọi thứ nó sẽ tích cực. Giống như là lực hấp dẫn vậy đó mọi người, mình càng suy nghĩ tích cực thì những cái tích cực, những cái tuyệt vời, những cái tốt đẹp trong cuộc đời nó sẽ đến với mình. Mình là nhân chứng sống thật sự, mình đã tin điều đó, và điều đó thật sự linh nghiệm đối với bản thân mình, cho nên mọi người hãy làm theo nha. Và bằng chứng cho việc áp dụng Notion vào cái việc quản lý thời gian của mình hợp lý và tinh thần tích cực, thì mình đã có đủ thời gian để vừa chơi vừa học, và đặc biệt là mình đã nhận được học bổng từ trường ở Việt Nam và cả trường Úc. Đó, rất là đơn giản thôi, cho nên là mọi người cứ từ mình phát triển và mình hoàn thiện bản thân một cách tích cực hơn và lạc quan hơn nha mọi người. Nãy giờ mình nói về học bổng nhiều rồi, còn đối với những bạn mà không có đủ điều kiện để nhận học bổng hoặc là khó để nhận học bổng thì sao? Vì như mọi người cũng đã biết là học bổng không bao giờ là đủ cho tất cả mọi người, vì nó có giới hạn. Cho nên là mọi người nên ý thức được rằng học bổng không phải là thứ duy nhất mà chúng ta theo đuổi, mà chúng ta đã cố gắng và nỗ lực rất là nhiều. Cho nên là mình nên lấy cái nỗ lực và sự cố gắng của mình để mà làm cái động lực cho bản thân phát triển mỗi ngày. Mọi người vẫn có thể có những cái cách để mà giảm học phí khác nhau, giống như mình đã áp dụng cùng với chương trình của mình là gửi những cái mô tả môn học của mình ở bên nước ngoài để được giảm số môn chẳng hạn, lúc đó mọi người sẽ tiết kiệm được tiền. Hoặc là mọi người có thể trình bày với giáo viên đang dạy các bạn để mà chia sẻ về cái hoàn cảnh của mình chẳng hạn, hoặc là chia sẻ về cái việc mà ham muốn học hỏi của mình nhưng mà mình không có đủ điều kiện như vậy, thì mình sẽ được hỗ trợ tiền học bổng, hay là mình sẽ được hỗ trợ một cái thứ gì đó có thể giúp cho mọi người phát triển trong việc học nhiều hơn. Và đó là tần tật tất cả mọi thứ về chuyện lấy học bổng của mình từ Việt Nam sang đến Úc luôn. Thì nếu mọi người thích video thì đừng quên like, share, subscribe và bấm chiếc chuông xinh để ủng hộ cho mình nhé. Mọi người nhớ để lại bình luận ở phía dưới từ có nếu như mọi người thấy thông tin của mình có ích, và từ không kèm theo đóng góp ý kiến để mà mình hoàn thiện bản thân mình hơn nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều, và mình xin chúc cho tất cả mọi người đang xem video này sẽ sớm có được học bổng cho riêng mình nha. Hẹn mọi người ở những video tiếp theo. Let's enjoy your life.